dù chỉ dành cho những thằng có sức mạnh thật sự mà thôi. Sáng nay không có nắng à? Không. Mây nhiều, nhưng mà chủ nợ thì mai nắng sẽ to. Các bạn ơi, kẹt xe ở New York thật sự là một vấn nạn nha. Ở đây á, họ chia mấy cái block nó khá là sát nhau cho nên rất là nhiều đèn đỏ. Cỡ nào nhiều xe ít xe thì Phương vẫn thấy là sẽ có kẹt xe. Trước mặt của mọi người chính là Times Square nha. Góc bên này nè, đó chính là Times Square. Buổi tối thì nó sẽ rất là sầm uất đèn đóm và các kiểu. Cuối tuần cho nên là họ có free rất là nhiều. Từ hôm qua đến giờ là anh Nam thấy cũng mệt với cái tàu điện ngầm của New York rồi nha mọi người. Tại vì cái hệ thống cửa vào đây nó không có thông với nhau, cho nên khi mà Google Maps kêu mình tới cửa này là bắt buộc mình phải lại cửa đó, chứ không có được lại cửa đối diện đường, tại vì nó không có thông với nhau. Wow anh Nam, anh tìm được đường rồi. Như là Mario nhảy xuống ống cống. Let's go. Đúng đường không ạ? Hello các bạn, mình là An Phương và hiện tại đằng sau An Phương đó chính là Chelsea Flea Market. Đây là một cái chỗ mà tụi mình ChatGPT để ra. Do ngày hôm nay là một ngày đi bộ cả ngày cho nên là An Phương đã ba lô. Áo này xinh ghê, Polo Ralph Lauren mà 75 đô thì hơi mắc nha. Mấy cái jacket của bạn này xinh quá nè. Đồ Sida mắc dữ. Muỗng gì trời? Muỗng múc bánh hay muỗng canh. Cái thìa này là từ năm 1892. Anh Nam hiện tại là đang vào thế giới thìa mọi người ơi. Wow. 200 đô cho cái thìa đó. Cái chợ này bán nhiều thứ quá trời luôn. Chelsea Flea Market là một trong những chợ trời nổi tiếng nhất ở New York City, hình thành từ những năm 1970. Mình thấy chợ bán quá là trời thứ độc lạ luôn. Bên cạnh áo quần Sida thì còn có cả đồ cổ nè, đồ sưu tầm, mang theo dấu ấn thời gian và những câu chuyện của đời sống New York City qua nhiều thập kỷ. Một chiếc quần bikini thời xưa. Anh Phương và Nam thì chủ yếu cứ lanh quanh mấy cái quầy bán poster, tranh ảnh, sách vở với hy vọng kiếm được cái món gì đó có thể về để mà trang trí nhà cửa. Chúng ta đã có thiệt hại đầu tiên. Đây là một cuốn sách Supreme, mua với giá là 25 đô. Mặc cả được 5 đô. 30 đô. Yeah, that's very good. How much is it? 600 for the whole set. You know, it's a good price. Yeah. I mean, you can't get a basic white Chanel suit for under $1,000 online. Bộ này là 600. Sau khi mua được cuốn sách thì An Phương bây giờ sẽ muốn mua một cái poster gì đó. Giá đồ vintage ở đây An Phương thấy khá là cao, nhưng mà được cái là đồ tuyển cũng khá là kỹ đó. Có nhiều quầy nhìn là thấy gu của người bán liền. Không có nhiều tourist ở đây lắm mọi người ạ. An Phương thì không có tiện quay lại lắm, nhưng mà New Yorkers mặc đồ rất là chất nha. Từ khách đi chợ tới mấy anh chị chủ sạp, thời trang ở New York City đúng là kiểu vừa thoải mái, phóng khoáng, pha chút hơi boho nhưng cực kỳ cool. Bản sắc cá nhân ở New York City là một cái gì đó mà An Phương cảm thấy rất là rõ, rất là khác so với những cái nền văn hóa ở châu Á, ví dụ như là Nhật hoặc là Hàn. Trải nghiệm họp chợ ngày hôm nay mình sẽ chấm 9 trên 10. Chợ này bán nhiều đồ thiệt, phải chịu mò nha. Và những cái món mà Phương thấy bán nhiều nhất ở đây là kiểu tranh ảnh nè, mấy cái phụ kiện đồng hồ, đồ nhẫn các kiểu nè, mấy cái set chén dĩa ăn uống, xong rồi poster này nọ, nói chung là cái gì cũng có bán hết mọi người ơi. Chỉ là đương nhiên là mình phải chịu bới thôi. Tôi đã chờ trải nghiệm này mọi người ơi. Central Park, tôi đã chờ trải nghiệm này là Fans Experience, the one in New York City. Let's go. Oh my God. Anh Phương thích Friends lắm, rất là mê Friends, mình kiểu yêu Friends. Bởi vì đây là một phần rất lớn trong hành trình trưởng thành của mình. Cũng chính vì Friends mà anh Phương luôn ao ước được đến Manhattan ít nhất là một lần trong đời.
Có một cái sự thật vô cùng thú vị, đó chính là dù Friends lấy bối cảnh ở New York City, phần lớn bộ phim thực tế lại được quay ở Los Angeles, chỉ một số cảnh đặc biệt mới được quay tại New York City mà thôi. Trải nghiệm Friends Experience ngày hôm nay đã tái hiện lại rất nhiều set quay kinh điển, ví dụ như là 2 căn hộ của Monica Rachel và Joey Chandler, quán cà phê Central Park hay là hành lang với chiếc sofa pivot huyền thoại. Mình được thoải mái quay phim chụp hình kỷ niệm tại đây, và nếu cần thì sẽ luôn có nhân viên sẵn sàng chụp hình giúp cho tụi mình nha. Em thấy trải nghiệm này nó khá giống như một cái studio tour kiểu như Harry Potter ở Nhật vậy mọi người, nhưng mà cái điểm đặc biệt là tụi mình được chạm vào set quay nhiều hơn. Có rất là nhiều đồ trong set là đạo cụ thật luôn nha, đã từng được sử dụng trong phim Friends, và điều đó khiến cho mọi thứ trở nên chân thật và đầy cảm xúc hơn hẳn. Vừa mới mua cà phê ở Central Park. Đương nhiên cái này chỉ là cái cà phê pop up ở trong Friends thôi mọi người ơi. Thấy rất là kiểu reminiscing, tại vì những cái cảnh nó quá là quen thuộc với mình. An Phương sống với Friends rất là nhiều năm á, cho nên là vào đó các bạn ơi, cái reaction của An Phương chỉ là cười thôi. Cũng có khá là nhiều người ở trong một khoảng không gian đó, nhưng mà được cái khi đến đây á là họ chia slot giờ, một nhóm người chỉ được vào trong đó một khoảng thời gian. Nếu mà đông quá thì họ sẽ không cho vào nữa, cho nên nó cũng không có bị kiểu quá là tranh giành những cái chỗ chụp hình. Nhưng mà nhìn thấy phòng khách, nhìn thấy phòng bếp, nhìn thấy cửa màu tím có khung tranh vàng, xong rồi nhìn thấy cái sảnh có cái bánh cheesecake ở dưới sàn, em vừa kiểu Friends is something man. Em có nghĩ là chỉ cần dành ở đây khoảng 1 tiếng rưỡi cho đến max 2 tiếng là ok. Và giá vé này cũng khá là cao nha, cho nên là vẫn recommend ai mà là fan của Friends, của fan á thì hãy đi, chứ em Phương thấy cái scale nó hơi nhỏ. Merch ở đây bán cũng bình thường. Còn bây giờ thì tụi mình sẽ lên đường đi quay trở lại khách sạn để tụi mình thay đồ. Bởi vì là bây giờ tụi mình sẽ đi nghe nhạc jazz các bạn ạ. Mình đặt được nhạc jazz ở một chỗ gọi là Carnegie Club. Cái chỗ này thì vào thứ 7 hàng tuần họ sẽ có biểu diễn nhạc jazz và hát lại những bài hát rất là nổi tiếng của Frank Sinatra. Họ gọi nó là Sinatra Saturday. Cái chỗ này cực kỳ khó đặt luôn. Mình phải vào waiting list. Ngày hôm kia thì mình mới nhận được email của họ hỏi là bây giờ tao có bàn cho mày vào lúc 5 giờ, mày có ok không? Nếu ok thì đưa thẻ của mày đây. Và thế là mình đã đặt được một chỗ, và bây giờ tụi mình sẽ về nhà thay đồ, bởi vì là theo quy tắc của những cái chỗ như vậy là mình phải mặc đồ gọi là business casual. Trong tụi mình trông rất là đuổi. Trước mặt các bạn đang là robot đời mới nhất. Chiếc robot này có thể nói được tiếng Việt và tiếng Anh, đời 1991. Chiếc robot này không thích giao tiếp lắm, hướng nội. Một số những công dụng của chiếc robot này bao gồm là ủi áo quần, rửa chén, nấu ăn, chụp hình. Ôi, outfit check. Tối nay thì Phương sẽ diện một cái chiếc đầm của Sandro. Lâu rồi thì Phương mới diện đầm kiểu này. Em phải đeo một chiếc túi của Bottega và một đôi búp bê của Maison Margiela. Hiện tại thì mình đang mặc một chiếc áo polo len của Massimo Dutti, một cái quần linen cũng của Massimo Dutti và một đôi giày da lụa. Thứ mà mình thích nhất chính là chiếc túi máy ảnh này. Đây là chiếc túi máy ảnh mà mình mua tại Nhật Bản. Một chiếc túi được làm hoàn toàn bằng da. Đi thôi, let's go. Lấy thẻ phòng đi thôi. So classic, so expensive. Trải nghiệm chiều nay diễn ra tại một lounge cigar sang trọng, mang vibe cổ điển với hơi hướng phòng trà những năm 1950, 1960. Tụi mình chỉ đặt được vé ở tầng trên nên góc nhìn khi xem nhạc nó hơi khuất một tí xíu. Bù lại thì ở trên này không gian thoải mái hơn để tụi mình có thể dễ dàng trò chuyện và tận hưởng cái không khí này. Frank Sinatra là biểu tượng của nhạc Mỹ cổ điển và Stephen McLeod với lối hát swing ballad đã thể hiện rất là mượt mà những ca khúc gắn liền với tên tuổi của ông. Jazz là một phần của văn hóa New York, cho nên An Phương rất là vui khi được cùng anh Nam trải nghiệm điều đó trong một buổi chiều thứ Bảy mùa hè như thế này. Nghĩ gì về thành phố này? Expensive. Đây là một cái trải nghiệm khá là thú vị. Trừ duy nhất của cái trải nghiệm này thì chính là nó đắt. Đứa thì uống một ly rượu và ăn một cái bỏng ngô, cộng thêm với cả tiền bàn và tiền nghe nhạc, tổng cộng tất cả đó là 150 đô. Wow mọi người ơi, đây là cửa hàng dành cho búp bê và ở trong cửa hàng này có cả một cái salon luôn. Salon làm tóc cho búp bê.
Chào mừng các bạn tới với đại lộ Fifth Avenue. Nó quá là đông đi, bây giờ đã là 7 giờ tối rồi và An Phương sẽ muốn ghé Skims. Em không phải là người hay mua sắm khi đi chơi lắm nha, nhưng mà tại vì ở Mỹ sẽ có những cái brand mà bình thường ở Việt Nam không mua được, cho nên là mình cũng sẽ muốn coi như thế nào. Cái Saks Fifth Avenue này bán đồ xịn, nhưng mà mấy cái cửa hàng bên này á nó bị bê tông quá cho nên là trông nó không có được welcome lắm. Anh Nam, hello anh Nam. Một là cái đấy, hai là cái này. Mấy ngày trước ăn đồ Hàn rồi cho nên là tối ngày hôm nay tụi mình sẽ đổi gió ăn đồ Ý nha. Quán tụi mình chọn có tên là Emilio's Palato, chuyên ẩm thực Ý và Mỹ truyền thống. Tụi mình không có đặt bàn trước cho nên là phải xếp hàng. Chờ đâu đó là khoảng 45 phút thì được vào ăn. Vì nhà hàng đông quá cho nên là tụi mình được dẫn ra ở phía sau và không gian tụi mình ngồi đúng là kiểu cái phòng kho, cái nhà kho của nhà hàng vậy á. Xung quanh là rất là nhiều chai rượu chất đầy, nhìn nó cũng vui mắt. Đây là một kiểu nhà hàng gia đình cho nên trên tường treo rất là nhiều hình gia đình hồi còn trẻ. Đi vào nhà họ, đi vào kho nhà họ ăn. An Phương với anh Nam vừa ăn vừa so xem là mấy người trong ảnh là ai, có đang xuất hiện ở đâu đó trong nhà hàng hay không. Và kiểu hoạt động nhỏ này nó cũng giúp đẩy lùi cái cơn jet lag nó đang thực sự đến một cách khủng khiếp. Cả hai đứa tụi mình hiện tại là mặt tái, cái xong rồi đúng là buồn ngủ luôn. Cái quán này các bạn giống như trong phim Sopranos, cái quán ăn gia đình, mà cái ông chủ quán ấy, ông ấy ngồi ngoài cùng với lại một người bạn ấy mà trông hai ông này trông một chú thì mặc phun một bộ đồ trắng, còn một chú ấy thì trông ăn mặc kiểu hơi thể thao hơn, giống như kiểu cái tay phải và trông kiểu chú nào cũng như kiểu đi đấm nhau nữa. Sau rồi cái anh mà sớp mình ấy là một anh ấy cực kỳ đẹp trai luôn nhá, đeo kính, mắt sút quá đẹp. Món ăn ra rồi và portion đồ ăn ở Mỹ thì thực sự là bự khủng khiếp, cho nên là mình và anh Nam chỉ gọi 2 món thôi, một cái salad và một cái mì, ăn kèm là focaccia chấm với dầu olive. Salad hơi chua tí xíu, nhưng món mì á trời ơi mọi người ơi, thịt viên nó mềm đậm đà, sợi mì al dente đúng chuẩn. Ơi, đến lúc rồi mọi người ơi, dessert tráng miệng tiramisu. It's really good. Ở đây nó còn cho cái chocolate chip ở dưới cái lớp kem. Có nghĩa nó giảm ngọt lại nó sẽ tuyệt vời hơn. Sợ mập quá. Hai ly recommend quán này nha mọi người. Bonus là anh phục vụ mặt sút như đẹp trai lắm luôn á, hình như là con cháu gì của chủ nhà hàng á mọi người. Sáng nay anh Nam đi chụp hình cho nên là An Phương sẽ có xíu thời gian để mà get ready cùng với mọi người lắm rồi thì An Phương mới get ready lại kiểu như thế này. Ai da dầu thì nhớ thử gel cream dưỡng ẩm này của CeraVe nha. Sản phẩm này cấp ẩm rất là mỏng nhẹ, da của An Phương đó, đáp ứng với cái kem dưỡng này. Ok, update cho mọi người kem chống nắng mà An Phương đang xài là AHC Master Aqua Rich Sun Cream với SPF 50+ và PA 4+. Thường thì An Phương không có hay xài chống nắng Hàn Quốc mà An Phương hay xài chống nắng của Nhật hơn. Nhưng mà chống nắng này của HC xài rất là ok. Kết cấu nó mỏng nhẹ lắm luôn á mọi người ơi. Và An Phương cảm thấy là nó cấp nước cho da của mình gọi là ngay tức thì luôn, rất là thích. Mấy ngày nay ở Mỹ thì An Phương thấy là thời tiết không có tệ lắm nhưng mà nó vẫn là mùa hè cho nên là An Phương ra rất là nhiều mồ hôi. Một ngày 24 tiếng An Phương ngủ khoảng 7 tiếng, còn lại là An Phương ngoài đường hết luôn á mọi người. Và chống nắng này An Phương cảm thấy giữ cho da của mình rất là tốt. Kết cấu như nước vậy á. Khi mà An Phương lần đầu nghe nói về cái chống nắng này thì An Phương cứ kiểu là trời ơi chắc nó sẽ ẩm lắm, nhưng mà nó không các bạn ơi. Da của An Phương là da dầu, qua đây nó kiểu thành siêu dầu luôn. Nhưng mà kem chống nắng này nó kiềm dầu khá là ok, đâu đó là khoảng từ 4 cho tới 5 tiếng đồng hồ. Cái quan trọng nhất là nó mỏng và nó giúp cho cái lớp nền xíu này sẽ quýnh lên nha, trông nó căng bóng hơn. Đó mọi người thấy không, da kiểu căng mướt, nó glow tự nhiên luôn. Hiện tại khi mà An Phương dùng sun cream này của HC thì da của mình nó nâng tông nhẹ thôi, kiểu nâng nửa tông thôi, giúp da của mình có cảm giác là đều màu hơn và cũng tươi sáng rạng rỡ hơn. Nếu An Phương nhớ không lầm thì bên cạnh cái khả năng kháng nước nè, kháng mồ hôi nè, kháng những cái gọi là ma sát khi mình đeo khẩu trang nè, thì cái sản phẩm này còn chống trượt trong cát đó mọi người nha. Một sự lựa chọn quá là ok. An Phương sẽ recommend sản phẩm này cho mọi loại da. Da siêu dầu thì An Phương nghĩ là nên nghĩ lại, chứ mà từ da dầu cho tới da thường cho tới da khô thì cái sản phẩm này rất là ok. Đây là cốc make up mà An Phương cầm theo trong chuyến đi này, và đây cũng là cốc make up mà An Phương thích nhất từ trước đến giờ luôn, của hiệu Itoile nha. Cốc make up này trend phết nha, và An Phương cũng bon chen order từ Mỹ về thử. Cái điều mà An Phương thích nhất là cái phần divider ngăn bên trong nè, nó không có bị là những cái miếng cạc tông dày dày mà tụi mình đính vào các bạn ơi. Thay vào
vào đó thì họ may sẵn những cái ngăn chia ô bằng da luôn. Và An Phương thấy được một cái sự flexible ở đây. Phần nắp này không hề vô dụng, tại vì An Phương có thể gá những cái bút nè, những cái cọ nè, xong rồi kem chống nắng đồ An Phương gá được vào cái phần nắp này hết. Sau khi đựng rất là nhiều đồ ở trong này thì An Phương vẫn đóng lại được cái túi này, tại vì cái túi này nó khá là cao. Size mà An Phương mua là size trung mọi người nha. An Phương nâng được cái lớp lót bên trong ra nha mọi người. Nếu mà nâng ra thì An Phương sẽ có một cái chiếc túi trống. Cái phần vải của cái cốt này á có thể chùi được nha. Đều màu chưa? Dạo gần đây An Phương khá là tự tin với nền của mình đó. Điểm mà An Phương thích là sau khi phủ xong, làn da của mình vẫn giữ được một cái độ căng bóng nhẹ nè mọi người. Nhưng mà lì lắm nha, ráo lắm nha. Nhìn là biết An Phương đam mê chiếc má hồng này tới đâu rồi đúng không? Màu mắt mà An Phương xài nhiều nhất. Xịt thêm cái này cho chắc, cũng có Make Up Forever luôn. Lên đồ nữa là xong. Và đây sẽ là outfit mà An Phương diện ngày hôm nay. Và đây sẽ khoe mọi người một cái món mà đã thực sự làm nên cái trip này của An Phương. Đó chính là đồ chấm hói mọi người ơi. An Phương bây giờ để mái dài với các layer trên tóc nó sẽ có xu hướng là quạt ngang lên như thế này. Nó là một cái bầu trời hoàn toàn khác với tôi mọi người ơi. Bây giờ thì gió nó có quật lên mặt của An Phương, lên tóc của An Phương thì An Phương cũng không sợ là cái đầu của mình không còn được tròn nữa. Quá là tuyệt vời đi. Một cái món nữa để mà làm cho tóc của mình trông nó layer hơn của Ruzo. An Phương được recommend xài cái gel này nếu mà An Phương có muốn búi tóc cho nó sát nè. Tóc của An Phương nhuộm đen á, cho nên là bình thường trông nó sẽ không thấy rõ layer lắm so với những bạn mà có tóc màu nâu. Cái keo này không có khiến cho tóc của mình nó bị bớt mọi người ạ. Đây là keo nó khá là khô và nó khá là mềm á. Không phải là khô căng mà kiểu căng cứng nha. Để mà cho đẹp nhất thì mình nên sấy cái đoạn đuôi vào thì nó sẽ chắc cái keo hơn. Em sẽ cài tóc của mình lại bằng chiếc kính Gentle Monster này của các bạn Luxury Authentic tặng khá là lâu rồi. Mang đôi này nha mọi người, đi bộ cho đỡ đau chân. Đó là tòa nhà gì? King Kong. A coffee a day, bring the shit to me. Chúng tôi đã quay trở lại K-Town. Em vừa đi kiếm trà sữa cái một hồi sao mà bọc lại K-Town lúc nào không hay. Đi bộ chắc là khoảng 10-15 phút thôi. Điều đó khiến cho mình nhận ra là các địa điểm tại New York nó khá là gần nhau, nhưng mà tiền taxi ở đây siêu đắt, tiền Uber ở đây siêu đắt một cách không thể lý giải nổi. Một cuốc nó khoảng 20 mấy đô. Vì là 20 mấy đô cho nên Phương cứ nghĩ là các chỗ nó ở xa nhau lắm, nhưng mà không các bạn ơi. Em nghĩ đó là người ta trả tiền cho sự kẹt xe. Còn bây giờ chúng tôi đi mua trà sữa. Từ lúc qua Mỹ giờ thì em Phương nghe theo cha rất là thích uống cái Machi Machi này bên cạnh Mochi. Em Phương gọi là trà sữa vậy thôi chứ em Phương gọi trà không đường á mọi người, trà bình thường á, trà xanh á. Em Phương cho thêm cái taro vô, cái mini taro siêu ngon. Hôm nay là chủ nhật, cho nên là tụi mình muốn tranh thủ đến một cái flea market khác xem có cái gì hay. Chỗ này có tên là Grand Bazaar NYC, nằm ở gần Central Park West, phía tây của Central Park. Đây là một trong những chợ trời lớn nhất và lâu đời nhất ở New York City. Chợ này cũng không khác Chelsea Flea Market là mấy, với vô vàn sự lựa chọn từ áo quần nè, phụ kiện nè, đồ cổ nè. Gương kia, người ở trên tường, thế gian ai đẹp được dường như ta. Ê, nặng lắm luôn á. Có rất nhiều món độc lạ mà An Phương rất là bất ngờ khi mà tìm được. But it looks real, right? Yeah, it is. Real. An Phương và Nam thực sự thích cái hoạt động đi chợ trời này. Tưởng tượng tụi mình có một cái căn hộ áp mái ở New York City, xong rồi đi mua đồ vintage, antique về decor này nọ, thì đó chắc chắn là một cái trải nghiệm rất đáng để romanticize luôn. New York. Hay, nhưng mà có một cái vấn đề về cái này. Không biết có mua cái xe có nặng hay không? Đúng ha, lỡ xe tai nạn thì lại mắc cười. Biết em sợ gì không? Uốn ván. Tụi mình thấy nhiều món hay lắm luôn á, nhưng mà nghĩ lại từ chiều tới tối thì không có quay về lại khách sạn. Tụi mình tính đi chơi nè, ngắm hoàng hôn ở gần cầu Brooklyn, xong rồi qua Brooklyn ăn tối luôn. Cho nên là nếu mà khuân vác nữa thì hai đứa không khác gì những chú lừa thồ hàng cả. Cho nên là hẹn những món đồ xinh đẹp độc lạ đó vào một ngày khác nha. La Pecoria Bianca. Chỗ này tụi mình đến đại thấy rất là đông.
Quá đã cái mùa hè này. Ăn trưa thôi, em Phương sẽ ăn salad gà Suza. Anh Nam thì ăn bacon với lại scrambled egg. To thật sự. Chào mừng các bạn tới với Brooklyn Bridge. Nãy giờ tụi mình đi lòng vòng ở Brooklyn, cảm thấy Brooklyn nó chill hơn so với ở bên kia bờ mọi người ơi. Tự nhiên bên kia nó không có nắng, còn qua đây có nó nắng ngang mà nó rất là kiểu đẹp. Bây giờ tụi mình sẽ ra cái chỗ mà ai cũng check in đến, cái xong rồi tụi mình sẽ đi công viên. Hôm nay có những cái dự định làm nhưng mà một hồi cái xong tụi mình bị sidetrack, tụi mình bị đi ăn kem, tụi mình bị đi ngồi ăn trưa, tụi mình bị đi ngồi nhiều chỗ quá. Tụi mình bây giờ sẽ quay trở lại đúng cái lịch trình của tụi mình. Let's go. Cái tiếng thân thuộc ở đây mọi người ơi. Ta-da, tụi mình đang ở cầu Manhattan mọi người ơi. Đối diện tụi mình sẽ là cầu Brooklyn. Em không thấy là đi Mỹ thì mọi người rất là hay ngồi công viên, và em rất là thích cái chuyện ngồi công viên đó, chỉ là hơi xui thì tụi mình không có cầm theo một cái thảm để mà trải, cũng chưa có mua đồ ăn nữa. Lần sau đi Central Park thì chắc chắn là mình sẽ phải cầm những cái thứ đó, mặc đồ tập đồ các kiểu đi chứ. New York nó hơi ồn như mọi người, có quá là nhiều những cái tiếng động xung quanh mình, tiếng xe cảnh sát, tiếng xe cứu thương, tiếng tàu, tiếng người la hét nhau, tiếng người chửi nhau, tiếng con nít hét, tiếng người nói chuyện, tiếng người bật nhạc Britney Spears ở phía sau, những cái ông mà lái ô tô có xong rồi họ mở nhạc đùng đùng trên xe, tất cả tạo nên một cái New York City nó vô cùng lively, nó vô cùng sôi động luôn. Và em Phương không ngờ về điều đó ở New York, kiểu như là em Phương đã biết đây là một thành phố rất là kiểu hustle rồi, nhưng mà đến đây rồi và cảm nhận được cái không khí ở đây á, thì cái sự hustle đó đến từ cái chuyện mà người đi rất là nhanh, từ cái chuyện mà có quá là nhiều nhà cao tầng và các căn nhà đều busy bán rất là nhiều thứ, cho tới cái chuyện mà âm thanh mình nghe được của mọi người, tất cả các giác quan ở đây đều khiến cho em Phương cảm thấy bị overstimulated một tí xíu. Còn với việc em Phương còn bị tăng động chú ý này chứ, để mà chill thì em Phương không nghĩ New York sẽ một cái nơi đến để mà chill, mà thay vào đó mình đến để mà nhận cái bầu không khí, những cái năng lượng nó như thế này hơn nè. Lên em. Bây giờ chắc là tụi mình sẽ đến một công viên khác, tại vì tụi mình mong muốn là được trải nghiệm nhiều nhất có thể, cho nên là tại vì cầu Manhattan. Lang thang một hồi, tụi mình đến Brooklyn Bridge Park, đoạn Harborview Lawn, rồi lại chọn ngồi xuống giữa bãi cỏ để mà ngắm hoàng hôn cùng rất nhiều gia đình xung quanh. Ánh chiều buông chậm trên mặt nước, skyline Manhattan dần lên đèn, mọi thứ như dịu lại sau một ngày rất là dài. Có lẽ vì nhịp sống ở New York City quá nhanh, cho nên là bất kỳ khi nào có cơ hội dừng chân, tụi mình đều chọn ngồi xuống, ngồi để thở, để cho mình có thời gian xử lý tất cả những âm thanh, màu sắc và chuyển động cứ dồn dập liên tục hiện ra trước mắt. Bãi cỏ Harborview Lawn ở Brooklyn Bridge Park, chỗ mà tụi mình đang ngồi hơi dốc nhẹ, có hướng nhìn ra sông, vậy nên là khi ngồi xuống, em Phương thấy tầm mắt mở ra rất là thoáng luôn. Trước mặt tụi mình là tượng nữ thần tự do nhỏ xíu ở phía xa, bên phải là Lower Manhattan với những tòa nhà kính phản chiếu ánh nắng, thỉnh thoảng trên sông sẽ có phà hoặc là tàu chở hàng chậm rãi đi qua, tất cả tạo nên một khung cảnh rất là Mỹ. Tính ra là An Phương cực kỳ thích ngồi ở chỗ này luôn, bởi vì gió từ vịnh thổi vào mát hơn những khu vực gần cầu, mang lại cảm giác thoáng đãng và tự do. Đây đúng là một địa điểm với tầm nhìn đắt giá mà vẫn yên bình. Trông như ban ngày nhưng mà thật ra là đã 8 giờ tối rồi mọi người ơi. An Phương và Nam đang ở một cái quán có tên là Ume. Ume là mơ.
Cái quãng đường đến đây nó gọi là cũng đó. Nhà hàng Ume thì nằm ở Williamsburg, Brooklyn, nổi bật với phong cách deconstructed omakase, tức là tụi mình có thể tự tay kết hợp sushi theo cách của bản thân từ những thành phần đã được chuẩn bị sẵn nhưng vẫn theo trình tự gợi ý của nhà hàng. Vừa được hướng dẫn cách ăn thì bây giờ chúng ta sẽ lấy những cái phần sashimi này, chúng ta sẽ tự lấy cơm, tự lấy lá nori, chúng ta quấn thành một cái chúng ta muốn ăn có sẵn sauce cho mọi người, nhưng mà trước tiên là chúng ta cần phải húp cái bát súp này trước. Nó khá là hút chứa mì gà cá. Cảm giác thưởng thức đồ Nhật như vậy nó thực sự rất là khác so với các nhà hàng Nhật mà mình từng đi tại Nhật luôn nha. Nó vẫn tôn trọng nền tảng ẩm thực Nhật Bản nhưng mà không quá bó buộc vào những chuẩn mực truyền thống. Cái chuyện mà mình pair đồ ăn với cái muối này nó thú vị phết ha. Nhưng cái muối này nó mặn nha. Xong rồi ai muốn ăn nước tương mặn cỡ nào thì mình tự quất. Cái súp này ngon luôn á mọi người. Mình thấy ăn ở đây không chỉ ngon mà còn vui nữa vì được tự tay nêm nếm mọi thứ. Cái hay là Phương nhận ra hầu hết những cái sự kết hợp ngẫu nhiên nào nó cũng ngon hết trơn á và hài hòa theo một cách rất là riêng. Recommend mọi người nhớ đặt chỗ trước khi mà đến nha. Đến rồi thì cứ thỏa sức sáng tạo và enjoy bữa ăn này thôi. Cái vani. Tao dẻo quá vậy. Try with the rice bowl man. Cái vani này ngon nha. Ngon không? Sao mà cái texture của cái kem vani này nó vừa hơi đá lại vừa hơi dẻo. Nó khiến cho cái vani này nó không bị ngấy. Xong rồi ăn chung với bột đậu nành. Nếu mà cái kem vani nó giảm ngọt một tí xíu thì ok. Bỏ qua những nhà hàng fast food thì thật sự kiểu nhà hàng ở bên New York ngon nha. Đến chỗ nào không bất ngờ chỗ đó luôn á. Tại vì nó vừa làm ra cái mùi vị của cái món đó, kiểu như đồ Hàn Quốc nó sẽ là mùi Hàn Quốc, đồ Nhật nó sẽ là cái mùi vị Nhật, nhưng mà nó là một cái trải nghiệm được elevated hơn, nó thêm thắt vào nhưng mà nó lại không bị theo cái kiểu là quá là fusion. Mình thấy nhá, cái nhà hàng Thái mà tụi mình ăn ấy, anh phục vụ cho đến đầu bếp ấy cũng là người Thái luôn. Rồi quán Hàn mà tụi mình ăn cũng là người Hàn. Và quán này y chang luôn. Mình có thể thấy được là New York thực sự giống như kiểu là một cái culture hub ấy. Chưa bao giờ mà em thấy đi một cái chỗ mà tụi mình ăn được nhiều món, nhiều nước tới như vậy và món nào ra món đó luôn á. Em mà phải công nhận là phục vụ rất là nice nha. Rất là nice luôn. Đây là đúng rồi, mình tip tại 20% mà. Ừ, thiệt á. Có thể không tiếp được. Cảnh báo về nhà trở về nhà chỗ 2 rằng khi tẩu thoát. Chào buổi sáng. Nhiều năng lượng quá. Ngày hôm nay tụi mình sẽ đến Washington DC nha mọi người ơi. Sáng dậy có viên. Đấy là tụi mình sẽ đi cái chuyến lúc 6:30 sáng từ New York City tới Washington DC. Nhưng mà đến khi tới trạm tàu rồi thì An Phương kiểu ủa chết rồi, cái nhẫn engagement của mình đâu rồi. Kiểu tụi mình bỏ cái chuyến sáng luôn. An Phương phải về khách sạn kiếm và đổi lại chuyến lúc 11 giờ. Tiền vé đổi lại là $400. An Phương đi DC cũng có tới ngày mai, tối mai là mình về rồi, cho nên là cũng không muốn bỏ lỡ cái trải nghiệm đó. Cho nên thôi, $400 và cái may mắn nhất là An Phương đã kiếm được nhẫn của mình rồi. Và các bạn có biết nó nằm ở đâu không? Nó nằm trên cái bông tai của mình. Nó bị mắc ở trên cái bông tai của An Phương cho nên tìm mãi khách sạn, tìm không thấy khóc luôn. Trong cái lúc hoảng loạn thì An Phương cũng có cầu là mẹ ơi kiếm giúp con cái nhẫn đi. Thế là kiếm lại được. Không ngờ nó nằm ở đây luôn á mọi người. Nó nằm lủng lẳng với mình suốt cái thời gian mà An Phương từ nhà tới cái trạm tàu này. Một trải nghiệm mà nó vừa hoảng, nó vừa tốn tiền mà nó xu dễ sợ luôn nha. Thôi nó không mất nhận. Có cà phê không? Đi mua cà phê. Tại sao có blue bottle? Đó. Uống gì không? Không, em uống ké anh uống gì ạ? Trước lúc chờ anh em đi cà phê thì để em vừa update cho mọi người chiếc túi Lindy Hermes này xài như thế nào nha. Em Phương không biết là vlog này sẽ lên trước hay là vlog Hồng Kông lên trước. Như đây chiếc túi mà em Phương mua tại cửa hàng Hermes ở Hồng Kông, màu beige smart pha, xài rất là tiện, theo kiểu như là cái shape của nó đựng đồ rất là ok, đựng rất là nhiều đồ nha. Nó sẽ hơi slouchy nhưng mà đồ này không bị chảy ra. Cái dây đeo rất là mềm và em Phương thực sự rất là thích chiếc túi này luôn. Chỉ là hôm nay thì mình mặc quần đen cho nên hơi sợ nó sẽ bị dây cái mực đen lên đây. Cái size Lindy 26 này vừa vặn, cũng không bị nặng lắm. Với em không đắng và thơm là được. Cover Green không biết nên vào. Lấy cái này, Ibuprofen dạng tablet. Lấy cái này, ngoan cái này. Lấy cái này. Quầy gì mà toàn đồ travel mini size thôi nè. Có cái hairspray Tresemme Extra Hold, dầu gội khô, shampoo của Dove hả? Đây là lăn khử mùi ha. Qua tới về personal care mọi người ơi, CeraVe có dòng màu đỏ luôn nè. It's Relief Moisturizing Lotion, có cả cái màu xanh dương đậm nữa. Tụi
tụi mình đến tàu Washington DC bằng Amtrak, hệ thống tàu hỏa chở khách liên bang của Hoa Kỳ. Lần này tụi mình chọn tàu nhanh là Acela Express, đi từ New York City xuống DC mất khoảng 3 tiếng đồng hồ. Vé tàu này đổi giá liên tục như là vé máy bay vậy đó, cho nên là ai đặt sớm thì sẽ có giá tốt hơn. Cho cái chuyến tàu này cộng thêm tiền đổi vé các kiểu nữa thì tổng chi phí tụi mình chi là gần 20 triệu. Quá là mắc đi, nhưng mà nghĩ tới việc không biết bao giờ mới lại có cơ hội như vậy cho nên tụi mình hoan hỉ chấp nhận. Trên tàu thì tụi mình được ăn uống khá là thoải mái. Sau khi được anh Nam làm cho một chiếc bagel, An Phương tiếp tục thử thêm mấy loại snack khác. Không biết là mọi người thấy sao chứ mà An Phương là một người mê snack mặn, kiểu bánh tráng xong rồi trái cây đồ các loại. Nói chung là cái snack nó phải là một là trái cây, hai là nó mặn mặn một tí xíu. Những loại snack ngọt như là kẹo bánh thì nó vẫn ngon, nhưng mà mình chỉ thử mỗi thứ một chút là thấy đủ rồi đó. Cất lại bữa sau ăn tiếp. Trên tàu thì tụi mình có plan dự định cho chiều ngày hôm nay. Tụi mình sẽ check in khách sạn nè, và sau đó sẽ đi Smithsonian National Air and Space Museum, ghé tượng Lincoln và khu Georgetown. Đây gần như là những địa điểm bắt buộc phải check in khi đến Washington DC đó. Các anh em nhé, bây giờ chúng mình đang ở thủ đô Washington DC. Đấy, đã đi đến một đất nước là chúng ta phải đến thủ đô của nước đó. Tàu này của Mỹ không thể nào xịn bằng Shinkansen của Nhật được nha mọi người. Chỗ ngồi cũng không thoải mái bằng hả vô? Chỗ ngồi không thoải mái, tàu thì lắc, đường ray thì siêu khan. Nhập gia tùy tục, đi đâu trải nghiệm chút chút cho biết. Cái tàu thì xấu xấu thôi chứ cái ga đẹp nha. Tới đây ngày hôm nay của Anh Phương, một chiếc áo sơ mi trắng, có chiếc eo của H&M, một chiếc quần của COS, chiếc mắt kính này là của Chanel, một đôi giày đen của Maison Margiela. Đôi này đi rất là êm mọi người nha. Em đang chờ anh Nam chụp hình hành trình một ngày tại Washington DC bắt đầu. Mình đã đến khách sạn tụi mình ở bên này. Let's go. Vô thôi. Sao cái khu này nó bị yên bình đó bu. Good afternoon. Đừng nhận phòng luôn rồi mọi người ơi. Ta-da! Phòng khách sạn này xinh quá luôn á. Lúc đầu em Phương có tưởng nó sẽ bị cũ lắm, nhưng mà không, chắc là họ renovate lại rồi. Rèm mây vải hơi linen, chiếc ghế sofa này cũng là kiểu vải linen luôn. Nhưng mà cái phòng khách sạn này có máy pha cà phê là thấy khác biệt rồi mọi người ơi. You gotta make myself some coffee. Em cần phải ngồi làm việc với anh. Anh cầm phải ngồi làm việc với em. Cảm nhận đầu tiên của anh khi tới Washington DC là gì hả anh Nam? DC nó có một cái dáng vẻ gì đấy mà nó rất là kiểu cổ kính, nó rất là cũ nhưng mà nó lại rất sạch. Cái cũ ở đây không phải là mọi thứ nó cũ xuống cấp, mà là cái kiến trúc của nó là một cái kiểu kiến trúc nó rất là classic ấy. Nói chung là nó rất là thủ đô. Nhà cửa ở đây nó không có bị quá là cao, nhà thấp xen lẫn với những cái hàng cây tạo cho mình một cảm giác nó yên bình hơn so với là ở New York City. Vì ban nãy Phương hỏi mình cho nên là mình cũng tìm hiểu thử thì mình mới biết được là ở Washington DC ấy, người ta có hẳn một cái quy định về chiều cao của các cái tòa nhà ở đây. Tức là những cái tòa nhà ở Washington DC ấy thì không được phép xây quá cao, bởi vì ở Washington DC ấy là có rất là nhiều những cái tượng đài cũng như là những cái monument. Thế cho nên là để đảm bảo được là tất cả những cái monument đó mình vẫn có thể nhìn thấy từ xa, thì họ quyết định là tạo ra một cái bộ luật là không được phép xây những cái tòa nhà quá là cao. Bảo tàng Smithsonian National Air and Space Museum là nơi mà anh Nam rất là muốn ghé, vì bên cạnh lịch sử thì ông này còn đam mê tàu bay nữa. Wow, Smithsonian, cái bảo tàng này siêu lớn luôn. Và tụi mình sẽ có khoảng 1 tiếng hơn ở đây, tại vì 5 rưỡi đóng cửa rồi. Chúng ta khi đến những bảo tàng thế này thì sẽ luôn bị soát túi mọi người ơi. Ba lô của anh Nam căn bản nó cồng kềnh hơn đồ của An Phương á, cho nên là họ soát khá là kỹ. Wow, UFO. Không phải là UFO, đây là tàu USS Enterprise trong phim Star Trek. Ồ, vậy cái tàu đó có thiệt hả anh? Không. Tại thời điểm mà Phương đi thì một nửa bảo tàng đang bị đóng cửa để mà trùng tu, cho nên là cực kỳ tiếc khi mà tụi mình không thể khám phá hết. Hơn là 2 phòng Apollo to the Moon, nơi có tàu vũ trụ thật, và Wright Brothers and Early Flight, nơi mà chiếc máy bay đầu tiên trên thế giới được trưng bày vẫn hoạt động. Cái nhà Wright là người phát minh cho chiếc máy bay đầu tiên.
Ủa, họ phát minh xe đạp luôn ha? Tại vì hai anh em nhà Rai là có một cái xưởng chế tạo xe đạp. Đây là hai anh em. Anh em nhà Rai chưa? Ôi, đấy là máy bay hồi xưa hả? Hồi xưa là họ ngồi vậy luôn á hả? Đây là chiếc máy bay đầu tiên đấy. Ồ, sao mà họ nằm với máy bay ha? Trông cũng sợ. Máy bay ngày xưa thì được làm hoàn toàn bằng gỗ với cả vải. Như anh em nhà Rai ấy là người đầu tiên chế tạo ra máy bay thật. Thì trước đấy thì Leonardo da Vinci cũng đã có những cái phác thảo về một cái phương tiện để giúp cho con người có thể bay được. Đây, chính là cái đó. Nếu như em muốn biết cái này hoạt động như thế nào, hãy chơi Assassin's Creed 2. Ok. Đây chính là bộ áo của Neil Armstrong, người đầu tiên đặt chân lên mặt trăng. Đây là cái pod hay còn gọi là Command Module Columbia. Nó to lắm. Ở trên mặt trăng họ thấy cô đơn không vậy? X-Wing. Là gì anh Nam? Đấy là một chiếc máy bay mà các chiến sĩ Rebellion lái ở trong Star Wars. Ủa vậy hả? Em tưởng là nó phải lịch sử gì lắm, phải trong phim hả? Đi một hồi thì anh Nam cứ mãi miết kiếm tìm cái chiếc máy bay trong mơ. Nhưng mà vì bảo tàng đóng cửa một nửa rồi cho nên là không có kiếm được cái máy bay đó. Cái mà treo nhiều máy bay ấy là bên này nó đóng cửa. Con SR-71 to lắm, bay với vận tốc siêu thanh, chỉ có duy nhất 2 con trên thế giới thôi. Mà chiếc máy bay này là chưa bao giờ được sử dụng trong chiến đấu cả, mà nó thường được sử dụng để cho mục đích là do thám ấy. Nếu các bạn mà muốn lái chiếc máy bay đấy thì các bạn hãy chơi Call of Duty Black Ops. Oh my gosh. Có một mission mà chúng ta lái con máy bay đấy. Cat, we are rolling. Cũng hơi hụt hẫng một chút, nhưng bù lại trải nghiệm ngày hôm nay thì hoàn toàn không có tốn tiền mọi người ơi, cho nên là tụi mình cũng nguôi ngoai phần nào. Có một fact khá là hay, đó chính là đa số các bảo tàng thuộc hệ thống Smithsonian ở Washington DC đều miễn phí vé vào cửa. Tuy vậy thì mọi người vẫn nên chọn khung giờ và đăng ký trước để đảm bảo có suất tham quan nha. Nhất là vào mùa cao điểm thì khách siêu đông luôn đó. Em thấy là hôm nay anh Nam có những cái sự cũng háo hức và cái sự thất vọng nhất định. Cái sự háo hức được thể hiện trên cái nón của anh Nam. Anh Nam thích máy bay Không mọi sao. người ơi. Bây giờ chúng ta sẽ đi đến kỳ quan cuối cùng ở cái bảo tàng này, Museum Store. Đi mua đồ souvenir. Có đồ dừa không vậy? Em thấy không ổn lắm rồi anh Nam. H3 cộng 30 đô. Cái này xấu đúng không anh Nam? Cái này nó có như là bị bệnh về da vậy. Tụi mình lên tầng 2 rồi mọi người, ở tầng 2 bán đồ người lớn hơn nè. Tuskegee Redtail Airmen. Đây là một nhóm các phi công mà lái một chiếc máy bay là P-51D Mustang, nhưng mà tất cả những chiếc máy bay đấy đều có đuôi màu đỏ. Cái anh này rất là nổi tiếng, và nổi tiếng nhất đấy là nguyên cái phi đội bay này đều là người da màu. Mình muốn tìm nhất nhưng mà mình không có cơ hội để gặp nó trong lần này. Đây là chiếc SR-71 Blackbird chim đen và có thể bay với vận tốc là Mach 3.0. Nó được xây dựng vào thời kỳ cuối tranh lạnh như là một phần của cuộc đua vũ trang giữa Liên Xô và Mỹ. Blackbird, thôi lần sau ha. Đừng buồn. Một tầng nữa, một tầng souvenir nữa cho anh Nam. Ê, together strong. Có một câu chuyện rất là buồn cười về một cái cuộc đua giữa Liên Xô và Mỹ trong Cold War ấy, tức là chiến tranh lạnh ấy. Đấy là Mỹ ấy, tốn rất là nhiều tiền của để chế tạo ra một chiếc bút chuyên sử dụng để có thể viết được ở trên vũ trụ, đúng không? Thế là họ đã tốn gần như là cả $1 triệu chỉ để phát minh ra một chiếc bút mà họ gọi là Space Pen. Trong khi đấy, các phi hành gia Liên Xô viết bằng bút chì. Space Pen đang được bán tại đây với giá là 18 đô. What do you need? In this relationship, I need more space. Keep us flying by World Bonds. Cái thời ngày xưa ấy sẽ có rất là nhiều những cái anh hùng, không phải là anh hùng mà là người lính có công trạng đặc biệt trong chiến tranh. Thì khi mà những người lính đấy ví dụ như là họ đạt được một cái thành tích gì đấy trong chiến trận ấy, thì thay vì được tiếp tục chiến đấu, họ đều được gọi về. Họ gọi về làm gì? Để họ đi bán bán trái phiếu. Trong cái thời điểm mà chiến tranh ấy thì một cái guồng máy công nghiệp ấy, nó sẽ phải làm liên tục, và cái thứ mà cần nhất đấy chính là tiền. Và tiền ở đâu? Tiền trong dân mà ra. Đấy. Dân có tiền, dân mua trái phiếu. Nước Mỹ có tiền, nước Mỹ tiếp tục sử dụng để xây dựng xe tăng, máy bay, chiến đấu các thứ đó. Keep us flying. Sẽ có câu là keep us flying. Tính tiền thôi, và đó là tiết học lịch sử cùng với anh Nam trong một cửa hàng đồ lưu niệm. Tự nhiên trời nó muốn mưa mọi người ơi. Tụi mình đang ở đây. Bây giờ tụi mình sẽ tới Lincoln Memorial. Chứ không vậy thôi nhưng mà xa phết nha, cũng phải gần 4 cây số mọi người.
Gió đã nổi, mưa bắt đầu lất phất rơi nhưng mà tụi mình vẫn không muốn bỏ lỡ cơ hội ghé Lincoln Memorial. Nơi đây có bức tượng Abraham Lincoln khổng lồ ngồi bên trong một công trình mang kiến trúc Hy Lạp cổ điển. Em Phương thật sự cảm thấy khá là choáng ngợp khi nhìn tượng từ dưới lên trên, bởi vì tượng vừa cao lớn vừa trang trọng. Từ trong đài tưởng niệm nhìn ra là hồ Reflecting Pool dài thẳng tắp, xa xa ở giữa là Washington Monument sừng sững. Tất cả những hình ảnh này mình đều từng thấy trên phim trước đó, nhưng mà khi mà đứng đó nhìn tận mắt nha, cảm giác nó hoành tráng và chân thực hơn rất là nhiều. Trời mưa lớn dần hơn và tụi mình thực sự đã bị kiệt lại ở trong này. Vì sao ông Lincoln này là một tổng thống vĩ đại không? Abraham Lincoln là tổng thống thứ 16, là lãnh đạo của nước Mỹ trong thời kỳ nội chiến. Thời kỳ nội chiến mà anh kể cho em ấy là các bang của miền Nam đánh nhau với cả các bang của miền Bắc ấy, Mỹ là người bãi bỏ chế độ nô lệ. Trong cái thời điểm đấy ấy, ở miền Bắc ấy thì là bãi bỏ chế độ nô lệ, còn miền Nam ấy thì phần lớn những cái bang đó ấy, đều là làm nông này, trồng bông này, đấy, có những cái điền trang rất là lớn và hầu hết những nguồn lực mà để cho những cái người giàu ở những cái bang miền Nam ấy chính là nô lệ. Đấy, nô lệ trồng bông ấy, cho nên hay thấy me là cotton nhặt bông ấy, phải không? Những cái phim Sinner đấy. Đúng. Thì thế cho nên là các bang miền Nam mới tuyên bố là tách ra khỏi nước Mỹ và tự thành lập một nhà nước riêng gọi là Confederate. Các bang ở phía Bắc ấy, là nước Mỹ ấy, thì được gọi là Union. Quân của Union ấy thì nổi tiếng là mặc một cái bộ trang phục màu xanh là blue coat, phe miền Nam ấy thì mặc một bộ màu xám gray coat. Và sau khi mà Lincoln bãi bỏ chế độ nô lệ ấy, tất cả những người da đen, kể cả là những người da đen đã được tự do ở phía Bắc, người ta đều đồng loạt đăng ký nghĩa vụ để tham gia chiến tranh vì họ muốn giải phóng những người anh em da đen miền Nam. Đấy. Và cái sư đoàn nổi tiếng nhất mà toàn là người da màu ấy là sư đoàn 54 Massachusetts. Về sau hơn 2/3 sư đoàn này đều thiệt mạng trong một cuộc tấn công vào một cái pháo đài gọi là Wagner. Nhưng mà cái sư đoàn 54 Massachusetts này nổi tiếng hơn cả là bởi vì tất cả các chiến sĩ là người da màu, nhưng mà chỉ huy của sư đoàn đấy lại là người da trắng. Sau khi mà đã lãnh đạo nước Mỹ chiến thắng trong cuộc nội chiến ấy, thì tổng thống Lincoln bị ám sát bởi một thằng theo chủ nghĩa thân phe miền Nam. Nó lỉnh lúc mà Lincoln với cả vợ đang đi xem ca nhạc thì nó đứng từ phía đằng sau, nó bắn vào đầu, gần như là xong rồi còn có thêm một cái rumor khá là hay nữa là tổng thống Abraham Lincoln này là chuyên đi diệt ma rồng. Trong phim gì nhỉ? Abraham Lincoln The Vampire Slayer. Cho buổi sáng em. Cho buổi sáng anh Nam. Mai cho em xanh quá. Anh không sai. Buổi sáng tại Washington DC anh Phương thấy nó khá là tĩnh lặng, nó cũng bình yên, trừ cái nhạc ở phía sau ra thôi. Trong lúc mà tụi mình đang đi bộ này ấy, thì đã là 10 giờ rồi mà hiện tại vẫn chưa có cái gì được mở nhiều lắm. Mình đang đi ở trên một cái con phố mà gần như kiểu là nó rất là nhiều những cái trung tâm tòa nhà mà văn phòng của nhà nước ấy. Hôm nay là thứ ba nhưng không ai đi làm hay sao ấy, hay là mọi người đã đi làm từ sớm rồi mà nãy giờ mình nhìn mãi mình không thấy có ai ở ngoài đường cả, ngoại trừ khách du lịch. Và chúng tôi 2 khách du lịch đến từ Việt Nam. Được chưa? Đứng ngùng đi. Yeah. Ở trước mặt mình thì là Nhà Trắng. Trước Nhà Trắng có một cái công viên và mình nhìn thấy nó không khác gì công viên Tao Đàn. Giống thiệt luôn anh ạ. To be honest, những gì mà em biết về White House là qua video của Khoa Bắc. Khi mà lại được gọi là tự mình
chứng kiến ở đây ấy, thì em thấy sao? Em thấy nó hoành tráng, nó quy củ. Và chỉ là không ngờ là mình phải đứng khoảng cách nó hơi xa. Và em thấy có nhiều người là hình như đăng ký tour được vào bên trong thì phải. Đúng, nhưng mà em có biết là trong lúc mà hai đứa mình đang cầm máy quay và nói như thế này ấy, là actually là CIA đang theo dõi mình không? Thật á hả? Ừ. Để lỡ xem mình có làm gì sai hả? Ừ. Cái hộp. Đúng rồi. À đừng có làm mấy động tác đấy ở đây em. Xin lỗi nha. John Việt Nam. Trước mặt tụi mình là Nhà Trắng rồi nè. Trước một cái rào là còn cái rào nữa. Đó, phải giữ khoảng cách rất là xa như thế này. Mặt trước ấy thì nó rộng hơn và nó có thêm một cái công viên nữa. Tụi mình vẫn phải đi ra mặt trước. Vậy hả? Để đi nhìn một phát cái Washington Monument này. Tụi mình có thể có thêm một cái view để nhìn cái tòa nhà Quốc hội US United States Capitol. Alright. Đó, và sau đó thì tụi mình sẽ đi Georgetown mua sắm. Ok. Sau đấy thì tụi mình sẽ té khỏi đây và tụi mình đi New York. Nhà Trắng. Check. Phải công nhận là cái địa điểm ở Washington DC rất là dễ để nhận ra từ xa. Nhưng mà để đi bộ từ chỗ này sang chỗ khác thì cũng mệt đó nha. Bù lại thì đường rộng nè, ít xe nè, nhiều cây xanh và khá thoáng mát. Cho nên là việc đi bộ tham quan lại trở thành một hoạt động thư giãn dễ chịu hơn là An Phương tưởng. Trải nghiệm ở DC sẽ thú vị hơn nhiều nếu mình hiểu một chút về lịch sử Mỹ. Nhưng An Phương là không có rành rồi đó, hơn là có anh Nam làm hướng dẫn viên bất đắc dĩ cho. An Phương có suy nghĩ mãi là không biết có nên cắt bớt mấy cái đoạn mà anh Nam kể chuyện lịch sử không, vì sợ mọi người xem thấy khô khan, thấy chán á. Nhưng mà nghĩ lại, nếu đến đây mà chỉ ngắm cảnh thôi, không hiểu câu chuyện phía sau thì cảm giác nó bị thiếu thiệt với mọi người. Và tính ra Nam kể cũng ok, hay do ổng là bạn trai mình cho nên là mình nghe thấy nó hay ta. Thôi thì xem như đây là một cái đặc sản mà chỉ vlog của An Phương mới có nha. Bây giờ thì An Phương và Nam sẽ quay lại khu Georgetown, chỗ mà tụi mình có ghé tối ngày hôm qua, để mà cà phê nè, ăn uống một chút trước khi mà lên tàu về lại New York City. Tụi mình đến Georgetown rồi mọi người ơi, đây là cái chỗ tụi mình có đi làm vòng tối ngày hôm qua. Neighborhood rất là xinh với nhiều những cái shop nhỏ nhỏ như thế này. Phố nó cũng nhỏ nhỏ thế này thôi, rất là nhiều quán ăn nha. Nhà không quá cao, có nhiều cây, cảm thấy nó hơi ẩm một tí xíu. Vào Georgetown chắc là chỉ đi bộ lòng vòng thôi là đã cảm thấy rất là dễ thương rồi. Và cái dễ thương nhất ở khu này chính là mấy cái tòa nhà có cửa màu á mọi người. Trong đó kiểu xinh xinh thôi, rồi cây phủ khắp nhà luôn, cửa sổ rất là đẹp. Thích cửa với cửa sổ, với lại cây ở khu này. Đường lớn ở đây, nói là lớn chứ nó cũng lớn bình thường. Tự dưng đang đi lòng vòng cái mua được đồ Brandy Melville. Bình thường thấy người ta hay review brand này ở trong mấy cái vlog á. Mọi người đến đây tự nhiên được chơi bánh, chứ là mình cũng mua cái kem đi hả? Thank you, that's a big one. Oh, it is hot. Ngon, cái khuôn ngon. It's good. Dễ thương quá. Guys, it was very good. Like, this is seriously good. I love it. Thank you so much. Hello Nam, anh đã có cái ly cà phê của mình rồi, em chúc mừng anh. Hello, tụi mình đã hoàn thành những gì mà tụi mình mong muốn khi đến Washington DC. Chuyến tàu về NYC của tụi mình sẽ khởi hành lúc 1 giờ 47 phút. Bây giờ là khoảng gần 1 giờ, anh Phương và anh Nam sẽ ghé trạm tàu và kiếm gì đó ăn. Đến Washington DC thì tụi mình chưa có dịp được ăn gì hết. Tối ngày hôm qua có order Panda Express ăn thử xem như thế nào thôi. DC có một cái vibe nó rất là dễ chịu mọi người ạ. Nhưng mà chỗ này thì anh Phương nghĩ là tụi mình cũng chỉ nên đến khoảng maximum 2 ngày cho biết thôi. Chứ ở lâu hơn nữa thì chắc cũng chán á. Bữa trưa của chúng tôi. Raising Kids. Mọi người nhớ follow Anna để mà xem review đồ ăn nhanh ở Mỹ nha. Còn An Phương á thì thấy đồ ăn nhanh ở đây nó bị mặn á mọi người, portion lại còn to nữa chứ. Hai đứa như tụi mình á bình thường chỉ order một phần ăn thôi là đã đủ rồi. Bỏ qua chuyện ăn uống, cái drama tiếp theo đây mới đáng nói nè mọi người. Kế hoạch của tụi mình á là khi chiều về lại New York City thì sẽ ghé khách sạn cũ để thay đồ và xem Broadway. Hôm sau thì mới check out và chuyển sang phòng khách sạn mới. Nghĩa là dù đi Washington một đêm, tụi mình vẫn trả tiền phòng ở New York City để mà giữ vali. Ai ngờ khi về đến nơi lúc 4 giờ 30 chiều thì không thể mở được cửa phòng. Hỏi ra mới biết là đáng lẽ tụi mình phải check out từ 11 giờ sáng ngày hôm đó rồi, chứ không phải là 11 giờ hôm sau như An Phương tưởng. Anh Nam bằng một cái thế lực nào đó đã đặt nhầm ngày mọi người ơi. May mà anh quản lý khách sạn rất là dễ thương, hiểu tụi mình nhầm thật chứ mà không cố tình, cho nên đã cho tụi mình 30 phút vào phòng lấy đồ và không tính phí. Vậy nên một lát nữa mọi người sẽ thấy cảnh An Phương hớt hải chạy đi xem Broadway, không có gọi là sửa sang là gì hết trơn á. Xa xa kia chính là cái nhà hát tụi mình sẽ coi vở diễn The Lion King mọi người ơi. Không ngờ đi xem Broadway với tâm thế như thế này, không có thời gian để mà get ready gì luôn. Cái con đường này có rất là nhiều kiểu theater nhà hát nha, và hình như là mỗi theater thì sẽ có một cái vở diễn đặc trưng. The Lion King, cái hall tổ chức nó rất là lớn. Ngoài kia chính là Times Square.
chuẩn bị show rồi, xíu nữa hình như Phương sẽ không được quay mọi người ơi. Tụi mình vừa mới xem xong act 1 một nửa của show này, Phương chưa xem hết show nữa, nhưng mà thấy cắt từ ánh sáng cho tới âm thanh cho tới những cái yếu tố làm cái sự bất ngờ của show này có đủ cả. Thật sự cái bộ môn rất là khó theo kiểu là mình vừa phải hát mà mình vừa phải điều khiển con rối. Đúng rồi, điều khiển con rối. Có những ánh sáng đánh rất là đẹp, nhìn rất là sharp để tạo một cái chiều sâu và mỗi một cảnh thì đều có những cái sự bất ngờ, trang phục quá là đẹp, diễn viên hát quá là hay, rất là nhiều năng lượng. Nó khác so với hoạt hình lắm mọi người ơi. Hoạt hình luôn. Nó rất là độc đáo mà nó có những cái cảnh ở trong phim mà mình nghĩ là làm sao mà cái kịch này họ có thể diễn tả được thì thực sự là họ có thể diễn tả được, cho nên là mình nghĩ đó chính là lý do tại sao mà người ta không cho phép tụi mình quay lại cái show này. Bởi vì ai cũng nên tự trải nghiệm nó. Nó thực sự phải gọi là một cái performance. Đúng rồi. Nó có tất cả mọi thứ. Có một cái đó chính là tụi mình phải nghe được tiếng Anh nha. Tụi mình phải nghe được tiếng Anh thì lúc đó mới thật sự là hiểu được toàn bộ câu chuyện. Một phần nữa là accent của những diễn viên này có những sự luyến lấy nhất định, cho nên là không phải là tụi mình nghe được hết 100% đâu mọi người ơi, chắc là khoảng 90-95% thôi. Nhưng vì đã xem, đã biết được cốt truyện rồi cho nên là tụi mình sẽ hiểu hơn. Lion King là một show khá là dễ xem nha, nhưng mà nếu mà tụi mình định xem như là Book of Mormon với những cái show khác á thì chắc là phải đọc blog trước. Hay lắm luôn mọi người ơi. Fantastic my friend. 3 tiếng theo edit nha. Tính ra là không có cần chọn mấy hàng đầu đâu, chọn mấy hàng giữa giữa này vé rẻ hơn mà xem được toàn cảnh luôn. Chào buổi sáng tất cả mọi người. Trời ơi, giường ở đây ngủ rất là êm. Vâng, phải cảm thán chiếc phòng này tại The Ludlow Hotel rất là xinh. Tối ngày hôm qua thì An Phương chưa cho mọi người xem room tour. Xin lỗi, bây giờ thì nó hơi bừa tí xíu tại vì tụi mình dọn vali ra. Nhưng mà phòng thì cũng căn bản khá là rộng rãi. Tụi mình để vừa 6 cái vali của tụi mình. Phòng vệ sinh rất là đẹp. Và lần đầu tiên An Phương đi Mỹ được ở một cái phòng mà nó có bathtub mọi người ơi. Nắng sáng 8 giờ. Hôm nay tự nhiên New York nắng ghê. Gương này nó có cái đèn để make up nè, để kiểu điện ảnh một tí xíu. Có một cái điều về nhà vệ sinh Mỹ đó chính là Phương thấy họ chỉ có một cái vòi hoa sen thôi, họ không có thêm một cái vòi phụ nữa, cho nên nhiều khi mở nước tắm nó bị hết hồn do nóng quá hoặc do lạnh quá. Xin chào, còn một vài ngày nữa ở Mỹ thôi. Get ready đi. Man, this shit is messing with my. Good morning, buổi sáng mọi người. Khu này em cũng thấy không khí nó trẻ hơn, nó hip hơn so với ở Midtown hoặc là những cái chỗ khác mà An Phương đã đến những ngày gần đây. Cửa hàng kính ở đây bị dễ thương á, An Phương rất là khó lựa kính á, mà đến đây cái thấy mấy mẫu cũng hợp với mặt mình, tại vì nó to, nó che được cái thái dương của mình. Cái nhỏ nhỏ này là không bao giờ An Phương đeo được luôn. Actually nhìn cũng được. Cái này, kiểu này thì sao? Cái này trông chơi quá à. Cái này đây khoảng tầm 130 đến 150 một chiếc. Tụi mình vừa mới lại khu Chinatown mọi người ơi. Anh em đang tìm chỗ uống trà sữa. Đi. Có xa lắm không anh? Không xa. Cái dù này kiểu tôi đã vất vả lắm rồi, hãy thay cho tôi đi. Một bịch măng cục 14 đô. Trước mặt tụi mình là Chinatown, đằng sau tụi mình là Little Italy mọi người ơi. Xưa mình chơi cái mafia ấy, là kiểu băng đảng. Mafia Ý là có một vài mission là bắn nhau với cả băng đảng. Trung Quốc hả? Thật á? Xe lửa. Wow, nhà hàng xe lửa. Nhà hàng xe lửa. Đang nóng phát xỉu luôn. Vô đây cái nó mát mọi người ơi. Bây giờ tụi mình đang ở Molly Tea. Molly Tea mọi người ơi, uống cũng ok. Anh Phương uống cái Jasmine Blue Tea, cả anh em uống trà Jasmine không đường thôi. Rất là thơm, rất là nhạt. Và những cái trà Trung Quốc thế này thì họ hay xài cái ống hút nhỏ nhỏ mọi người, cho nên là uống một ly rất là lâu mới hết. Và việc uống ít đó nó cho mình cảm nhận được cái vị trà rõ hơn. Địa điểm tiếp theo sẽ là một tiệm phở. Trưa nay tụi mình ghé phở Ten Ten nằm ở gần khu Chinatown, nơi tụi mình đã lượn lờ từ sáng tới giờ.
Mỗi ngày thử một nền ẩm thực khác nhau và ngày hôm nay thì An Phương chọn ăn đồ Việt bởi vì quá là nhớ hương vị quê nhà. Vừa bước vào quán nghe được tiếng Việt, nói tiếng Việt là thấy đã liền mọi người ơi. Thêm một tô phở đầy đặn, nóng hổi nữa thì đúng là đã không kém. Giữa New York City mà có một cái bữa trưa đậm vị Việt như vậy, tự nhiên thấy dễ chịu hơn hẳn. Và bây giờ thì chúng tôi đang có mặt tại Soho. Xin phép các bạn nhé, tôi phải hét lên như này bởi vì là New York nó rất là ồn, mà giọng tôi thì rất là bé. Chúng ta sẽ đi đến nơi mà Phương muốn đến nhé. Ta sẽ đi vào Lululemon nhé. Quần này đẹp quá, nó không có đường viền luôn đó mọi người. Phương lấy một số món này, có vài món sale, không đáng kể nhưng mà xinh. Cái chỗ này sẽ cách khách sạn của tụi mình 15 phút đi bộ. Góc này thì tập trung nhiều những cái brand tầm trung hơn. Cái nắng vào lúc 4 giờ ở đây nó không khác gì nắng lúc 1 giờ trưa hết. Tôi là một cái cây thiếu nước, tôi cần nước, tôi phải được tưới, nếu không thì tôi sẽ bị héo mất. Đây là view nhìn từ khách sạn của tụi mình đó. Em Phương thật sự rất là thích The Ludlow Hotel nằm ở khu Lower East Side thuộc Lower Manhattan. Vì New York City khá là rộng cho nên là tụi mình quyết định là cứ 3-4 ngày sẽ đổi khách sạn một lần để trải nghiệm nhiều khu khác nhau. Và phải nói quyết định này quá là đúng đắn luôn. Lower East Side cool đúng nghĩa luôn á, có đời sống về đêm sôi động nhưng mà không hề có cảm giác phức tạp hay là kiểu tệ nạn nha. Từ đây đi bộ qua Chinatown nè, Little Italy hay là West Village cũng khá là tiện, nên mỗi ngày khám phá một khu mới từ đây là rất là hợp lý. Chiều nay kế hoạch của tụi mình là đi phà dọc sông Hudson để mà ngắm thành phố lúc nhập nhoạng về đêm. Nhưng mà trước đó thì nhất định là phải ngồi xuống ăn chút trái cây mua từ sáng nè, uống miếng nước lấy sức đã nha, vì tối nay còn đi chơi tới khuya lận. Ui, đây. Tự nhiên được lát xanh. Mọi người thường nghĩ gì khi đứng ở một vị trí như thế này, nhìn ra phía trước? Như An Phương thì hiện tại mình không có nghĩ gì hết. Phần nhiều là do gió lồng lộng quá và mình lại thấy vui vì điều đó. Vì như thế nên đầu óc vốn dĩ đã rối ren cũng chẳng nghĩ được gì thêm. An Phương của năm 2025 là như vậy đó. Cứ mỗi khi có thời gian tĩnh lại là mình lại bị buồn. Kiểu như sự mất mát vẫn âm ỉ đâu đó, chờ chực thiêu đốt mình từng chút một. Có nhiều điều trong cuộc sống thật chẳng có vui gì cả. Và mình cũng không còn nhu cầu là phải cố gắng nhìn mọi thứ theo hướng tích cực. Thấy vui thì cười, thấy buồn thì khóc, thấy giận thì chửi. Nhưng mà cái mớ cảm xúc hỗn độn đó, vào lúc mình cần phải thật bình tĩnh để mà giải quyết mọi chuyện, lại khiến mình stress và đôi khi tự trách bản thân khủng khiếp. Mọi chuyện rồi cũng sẽ qua, có ra sao thì cũng chẳng sao. Ê Phương cứ nói với bản thân của mình như vậy. Mình không chắc đó có phải là lời động viên cho bản thân của mình không nữa, nhưng mà ít nhất thì nó đã khiến mình cảm thấy thực tế hơn. Nó giúp mình chấp nhận những gì đang xảy ra ở hiện tại. Nó cho mình cái cảm giác là mình vẫn còn đủ sức để mà bước tiếp. Mình thích khung cảnh trước mặt như thế này và gửi đến những ai đang xem video này một khoảng trời lộng gió để mà tâm dịu lại. Mọi muộn phiền cứ thế, nhẹ dần rồi tan vào mây trời. It's like real life. A lot of Asian supermarkets. Oh, he's like filming us here. Sáng nay mọi người đi Soho chung với An Phương nha. Đây là một khu phố nhất định phải ghé khi đến downtown của New York City. An Phương thấy các tòa nhà ở đây nhìn cực kỳ thích mắt luôn. Và theo như An Phương tìm hiểu, Soho sở hữu bộ sưu tập các tòa nhà gang đúc lớn nhất thế giới. Mặt tiền được trang trí cầu kỳ, cửa sổ lớn và những chiếc thang thoát hiểm cực kỳ đặc trưng, tạo nên một vibe rất là riêng. Vì vậy cho nên là An Phương khi đi dạo một vòng ở đây là thấy có rất là nhiều người đang chụp OOTD và street style ở đây. Tiếc là sáng nay anh Nam đi chụp hình ở một khu khác cho nên là An Phương chỉ có thể vlog như thế này thôi. Shopping ở đây confirm là rất là đã nha mọi người, vì các thương hiệu từ nhiều phân khúc giá khác nhau đều đầu tư cho cửa hàng cực kỳ chỉnh chu và đẹp mắt. Mình chủ yếu đến tham quan thôi chứ không có nhu cầu mua sắm nhiều, nhưng vẫn cực kỳ thích Soho vì đây đúng là một cái nơi ngắm người đẹp, kiểu như là người sành điệu đích thực vậy đó. Lần sau quay lại New York City, mình chắc chắn sẽ dành nhiều thời gian ở đây hơn. Yeah. Cái khu này xuất sắc lắm mọi người ơi, kiểu dễ đi shopping, nhiều brand, nhiều tầm giá, không bị quá đông, thấy không có bị xô bồ lắm. Oh, hello chị Phương.
Đây là bữa trưa của tụi mình. Có pizza, có đồ mua tại cửa hàng đồ Nga, có sushi salad, có gà, có nước, có sherry. Chiều nay tụi mình sẽ đi Central Park nha. Rút kinh nghiệm từ những lần trước, lần này tụi mình chuẩn bị hẳn hoi, có đem theo thảm nè, có mua pizza và ghé siêu thị trước khi vào công viên. Trưa nay nắng khá là gắt, nhưng mà khi vừa bước vào Central Park là mọi thứ tự dưng nó dịu lại ngay lập tức. Central Park không chỉ là một công viên giữa thành phố, nó giống như lá phổi xanh của New York City vậy đó, đồng thời cũng là một phim trường ngoài đời thật của New York City luôn. Central Park rộng, dã man luôn. Tụi mình nãy giờ đi lòng vòng vậy mà cũng hết 2 tiếng đồng hồ rồi. Có rất là nhiều nơi giống như rừng luôn nè mọi người. Công viên rất là rộng cho nên là Phương recommend mọi người research trước các chỗ muốn picnic để mà chọn cổng vào cho nó tiện nha. Như tụi mình ngày hôm nay thì không có tìm hiểu trước, thành ra chọn chỗ đơn giản chỉ là vì đi bộ một hồi mệt quá, quyết định ngồi đại xuống đây nghỉ. Hơn là ngay dưới một bóng cây to mát, phía trước lại là một khoảng không cực kỳ chill, cho nên tụi mình vô tình lại có những khoảnh khắc rất là đáng nhớ. Chỗ này trên map có tên là Great Lawn nha. Nói vậy thôi chứ ở Central Park, picnic chỗ nào cũng được hết trơn á. Chỉ là có một vài địa điểm cực kỳ iconic đáng để mà check in. Ví dụ như là The Lake nè, cái khu này thì gần Bow Bridge, view rất đẹp cho nên nếu có thời gian mọi người nhớ ghé. Đi lòng vòng. Lang thang một hồi đến Bethesda Fountain, tụi mình mới nhận ra cái đài phun nước này xuất hiện trong rất là nhiều phim Mỹ luôn. Ngồi ở đây, nghe những bản nhạc được chơi gần đó, tự nhiên An Phương có cảm giác như mình là diễn viên trong một bộ phim điện ảnh nào đó vậy. Bên cạnh đài phun nước là mặt hồ phẳng lặng, và An Phương thấy mọi người hay cho vịt, không biết đây là con vịt đúng không ta, cho nó ăn nhiều lắm mọi người ơi. Ngồi ngắm mấy con này, ngắm rùa nữa nha, xong rồi ngắm những chiếc thuyền lướt chậm trên mặt nước. Tự nhiên An Phương có cảm giác cuộc sống trở nên đơn giản hơn khi ngồi ở Central Park, cảm giác như mọi thứ chậm lại, nhẹ hơn và bình yên hơn một chút. Mọi người đã từng nghe qua cái slang touch some grass chưa? Hồi xưa thì An Phương cứ nghĩ nó đơn thuần là ra ngoài và chạm vào cỏ và thấy nó bị ngớ ngẩn á, nhưng mà lên mạng đọc được mới biết thì ra nghĩa bóng của touch some grass có nghĩa là quay về với thực tế một chút đi. Câu này như bảo với mình là hãy ra ngoài hít thở không khí nè, nhìn cây xanh và sống chậm lại một chút. Giờ thì An Phương đang ngồi giữa bãi cỏ bao la của Central Park, tay chân thật sự chạm cỏ, tai nghe tiếng lá xào xạc, tiếng người nói chuyện xa xa, tiếng gió lướt qua tán cây. Tự nhiên An Phương có cảm giác như là mọi giác quan như được bật lên cùng một lúc. Mình thấy touch some grass cả nghĩa đen lẫn nghĩa bóng, làm cho tâm trạng dễ chịu hơn thật. Thời tiết có hơi nóng thiệt nhưng mà cỏ thì mát lạnh, trời xanh cao vút, cảm giác như mình đang sống chứ không chỉ đơn giản là tồn tại. Tranh thủ lúc trời dịu mát hơn thì An Phương và anh Nam có tìm một góc để cất đồ, rồi chạy một chút giữa không gian xanh mát này. 100 điểm cho buổi chiều ngày hôm nay. Và đây là thôi những gì mà An Phương đã mô tả Mỹ. Những thương hiệu mà An Phương hô ngày hôm nay đa số An Phương chỉ có thấy người ta hô thôi. Đầu tiên là Lululemon, An Phương có set màu cam rất là xinh. Set màu xanh thì An Phương có bận buổi chiều ngày hôm nay.
Một chiếc áo màu trắng để mà An Phương có thể bận với quần nâu và nhiều những cái quần màu khác. Lululemon tại Mỹ thì An Phương thấy có giá tốt hơn bên Sing nha. Đến từ Aquila, An Phương và anh Nam có mua tổng cộng là 3 chiếc kính. Chiếc kính màu xanh này là của anh Nam, chiếc kính màu nâu này là của An Phương. Trời ơi, năm thì 10 An Phương mới kiếm được một brand nó trộn vía, nó to đủ với gương mặt của mình. Chiếc này ăn chơi nè. Túi màu đen này là đồ của Brandy Melville. Vải rất là đẹp nha mọi người, nhưng mà đa số thì sẽ là kiểu đồ basic. An Phương có mua một chiếc áo thun màu vàng chanh, đi cùng với nó là một chiếc quần short màu trắng và một cái chiếc quần kiểu quần sweatpants ống loe lưng gập mọi người ơi. Bên cạnh những cái món này thì An Phương còn mua thêm một cái sweatshirt cái chữ Georgetown nữa. Đến từ Aritzia, một brand rất là nổi ở đây. Trời ơi các bạn ơi, An Phương đến Aritzia không ngờ vào đúng một cái dịp sale bự đùng giảm tới 70% lận. Đây là một chiếc blazer. An Phương xem rất là nhiều haul của Aritzia thì thấy mọi người rất là hay bận những cái bộ đồ mà hơi công sở. Giá gốc của nó là 228 đô. Để đi cùng với nó thì An Phương có mua thêm một chiếc quần tây cùng màu lưng gập mọi người ơi. Quần này size 50 là An Phương chốt đơn, form rất là đẹp. Cái chất liệu hơi len len nhưng mà nó không có bị nặng quá, nó rất là đứng form. Riêng đối với những cái đồ mà trông có vẻ may đo thế này thì An Phương thường sẽ chịu đầu tư hơn những cái món đồ linh tinh mặc hàng ngày. Hai món nữa cũng của Aritzia. An Phương có mua một cái chiếc áo màu xanh này, utility shirt. Chiếc quần này mang tên là Agency Pants. Một cái chiếc quần tây nhưng mà nó không có phải là kiểu quần tây theo kiểu nó dài được, mà nó chỉ có cắt ngay góc chuối của An Phương thôi và nó hơi thon lại. Ở lên chân nó dài thòn lòn luôn mọi người. Nó thon, nó dài mà nó thẳng. Có tới Skims. Tại Skims thì An Phương có mua 3 món. Đầu tiên là một chiếc quần độ mông. An Phương có thử cũng 2-3 loại quần độ mông rồi thì An Phương thấy từ trước đến giờ mình chưa hợp với cái quần độ mông nào hết, tại vì độ chưa đúng chỗ. Nhưng mà quần độ mông này của Skims rất là ok nha. Mỗi tội vải hơi dày, mặt nó sẽ hơi nóng, nhưng mà độ vào vị trí nó rất là đẹp. Khoảng 108 đô, rất là mắc, nhưng mà do đây là một cái đồ gọi là kiểu shapewear, nếu mua được đồ đẹp á, thì mình sẽ gọi là mặc cả đời luôn. Cho nên An Phương cũng đầu tư một chiếc áo lót nữa của Skims nè. Form này là form push up bình thường thôi. Đây là một cái gọi là shapewear. An Phương mua cái form là có dây và dạng quần như thế này. Khi mặc cái này vào thì người của mình nó sẽ gom lại, trông mình nó sẽ eo ọt hơn. Đặc biệt đối với An Phương là dáng người của anh chuối á, nhìn vậy thôi mà không ngờ nó vừa với người mình á. Tại Guess Jeans, trời ơi Guess bên này sale quá đã. An Phương không thích style của Guess, nhưng quần của Guess đẹp nha. Đây là chiếc quần với cái giá tag là 188 đô. Và đến khi An Phương tính tiền, An Phương biết nó có sale 50%, nhưng mà An Phương không ngờ đến khi tính tiền An Phương được sale thêm nữa. Thế là quần này còn có 49 đô thôi. Cái vải nó siêu mềm luôn, và trên quần có một số những cái họa tiết nhẹ nhẹ thế này, nó khiến cho cái quần này trở nên sang trọng rất là nhiều. Vậy An Phương có thể phối nó khi đi sự kiện. Ống nó đứng, chân nó thẳng, đẹp liếm mọi người, đẹp liếm, đẹp quá nè. An Phương sẽ để Sephora haul cuối cùng nha. Thì anh Nam có mua được một đôi giày của Crockett & Jones, mặc đồ tây như thế này, hoặc là mặc quần jean, nói chung là điệu y. Cái này nặng nha. Điều viên 007 đi giày của Crockett. Rồi đây một cái món nữa An Phương mua sáng nay. Hơi thu đông rồi mọi người ơi. Đây là một chiếc jacket của Rag & Bone. An Phương có tình cờ ghé được một cái sample sale của Rag & Bones. Thế là chiếc áo này có cái tag đâu đó là khoảng 700 đô, thì còn khoảng 250 đô. Cái áo này thì nó bị vệt ở hai điểm này, còn lại chả có lỗi lầm gì cả. Chiếc jacket này cut rất là đẹp. An Phương rất là hay mặc đồ oversize, nhưng mà có một cái điểm thuộc về đồ oversize, nó dễ tạo cảm giác đó là nó nuốt người của mình luôn. Nhưng mà chiếc áo này cắt rất là slick, rất là đẹp, mặc vào rất là cool. Sephora haul, An Phương có mua một cái cọ 2 đồng này của Summer Fridays Clarins Lip Comfort Oil. Đây là dầu dưỡng môi. Đây là cleansing balm của Elemis. Đây là bestseller một thời. Cảm ơn anh Nam. An Phương nói tới đâu là anh Nam gấp tới đó luôn. Milk Makeup. Đây là một cái má hồng dạng jelly tint, đánh lên rất là mát, rất là mỏng. Makeup Forever mùa này quá là xuất sắc. Trước đó thì An Phương có mua mấy cái chị kẻ môi nè, Artist Color Pencil. An Phương đã có 3 cây rồi. Lần này An Phương lại mua thêm một cây nữa, tại vì kẻ môi rất là đẹp, rất là lâu trôi, không bị khô môi, không kéo môi của mình. Có thể kẻ đâu cũng được, thích trang trí mặt, kẻ mắt gì cũng ok luôn. Đáng để thử lắm mọi người nha. Sau khi thử cái chì kẻ môi đó cùng với thỏi son Super Boost Lip Gloss này nè, thì An Phương kiểu mình chắc là cũng nên thử thêm cái skin tint này và đọc review thấy ok thiệt. Lip gloss lần này thì An Phương có mua thêm màu số 5 nha. Một cái màu nó hơi nâu nâu. Cái chất son này rất là đẹp, khi thoa môi nó sẽ hơi mát nhẹ. Một thời để nhớ NARS Laguna Bronzer. An Phương mua size mini để mà cầm theo đi du lịch cho nó tiện. Đây nữa, đây là Charlotte Tilbury Airbrush
Flawless Finish. Anh Phương mua size mini, màu medium đúng tông da của mình luôn. Vì Anh Phương mới cắt tóc layer cho nên là mình cũng muốn thử một vài những cái sản phẩm tạo kiểu tóc. Thì Anh Phương có biết tới hiệu Wow này cũng nổi nè. Vậy Anh Phương cũng mua thêm một cái gọi là Messy by Ali Web Dry Style Cream. Cái này Phương không có mua trong Sephora, nhưng mà cũng muốn mention đó chính là Dove Volume and Fullness, dầu gội khô của Dove nha. Kem đánh răng mini của Sensodyne và của Crest, lăn khử mùi của Secret, lăn khử mùi của Native, mùi coconut là dừa và vanilla. Món cuối từ Milk Makeup thì Anh Phương có một cái gọi là Scope Stick màu Toasted. Anh Phương sẽ dùng để mà tạo khối cho cái vùng mũi của mình. Xin lỗi, đây mới là món cuối cùng. Đây là cái xịt bóng của Pat McGrath mọi người nha. Khi mà chúng ta xịt makeup thì mình hay gọi là xịt lì hơn, nhưng mà cái xịt bóng này của Pat McGrath được hype rất là nhiều. Và Phương có được cho thử cái này, nó bóng liệt nhưng mà cái nền của mình nó vẫn chắc và nó không bị chảy nha. Và đó là thôi những gì mà Phương đã mua tại Mỹ. Cảm ơn các bạn đã xem. Thời tiết ngày hôm nay ngày cuối cùng xuất sắc mọi người ạ. Em Phương tưởng là nó nóng nhưng nó không nóng, nó mát và nó nắng. Tụi mình sẽ đi kiếm một vài chỗ ăn bánh uống cà phê một tí xíu. Hôm nay đã là ngày cuối cùng tụi mình ở New York City rồi, cho nên là hôm nay tụi mình sẽ vớt vát một ít kỷ niệm ở cái thành phố này. Và để vớt vát kỷ niệm thì tụi mình sẽ đi đâu? Chụp hình. Chúng mình sẽ đi chụp hình bút. Và cái chỗ mà tụi mình chụp hình ấy, nó nằm ở bên kia đường. Một lần chụp ở đây là 8 đô nha, cho 4 pose hình. Lấy hình cũng mất khoảng đâu đó 10 phút đó. Và đây là hình. Cà phê, nhà hàng, cửa hàng ở góc đường này nó cũng kiểu như thế này nè mọi người. Xung quanh đây thì Phương thấy nó khá local, không có nhiều tòa nhà cao tầng lắm. Và nếu các bạn đến đây nhớ ăn cái pizza mà là Industry nha. Xa xa kia chính là cái hàng pizza là Industry ngày hôm tụi mình ăn, siêu ngon luôn. Ở đây mình sẽ chọn loại bánh và sau đó người ta sẽ nướng lại cho mình mọi người ơi. Em cũng đang định gọi cái này, thấy rất là nhiều người ăn. Nói chưa, đây là vẫn có bánh đế mỏng nha. Sao mà em Phương thấy nó còn có cái dạng bánh mà hơi bánh mì nữa cơ. Wow. Selena G. Nếu mà các bạn có muốn lấy hộp thì phải trả thêm tiền nha. Nó có cái dạng bánh như bánh mì vậy. Rồi. Let's go. Đây là một chiếc bánh pizza for cheese. Và đây là dạng đế bánh dày mọi người nha. Cái này nó chảy nha. Bánh nó dày nhưng mà nó dẻo. Cái đế của nó giòn nha mọi người. Bánh thì nó mềm, cái phần nhân bên trên thì chảy. Nó rất là thơm. Rất nhiều loại phô mai, trong ấy là bạn có cảm nhận được mùi vị của pecorino, parmesan, rất nhiều parmesan. Siêu Cái bánh này, ngon á. cái bánh này nó dày như kiểu là focaccia ấy. Nhưng mà cái đế thì nó lại cực kỳ giòn. This is the bomb. Bánh là Industry cũng ngon, nhưng bánh là Industry là kiểu plastic pizza hơn. Là cả hai cái pizza mà tụi mình ăn lần này ấy, là đều ngon hơn cái pizza hôm đầu tiên mình ăn nha, cái Joe nhá. Thì bạn mình cũng có nói ấy, Joe Pizza ở New York ấy, nó là chiếc bánh pizza dành cho những người say, hoặc là khi kiểu các bạn mới đi club về ấy. Cái bánh này nó rất là mặn và nó giống như kiểu là một cái liều thuốc cho những người say thức tỉnh ấy. Đi đâu nhỉ? Đi, bây giờ tụi mình sẽ đi uống trà nha. Sau đó là tụi mình sẽ chờ cái gì ăn trưa, thanh lọc cơ thể. Let's go. Bondi, Australia. Trời ơi, ở đây có bán mấy cái đồ homeware nè mọi người. Mấy cái đồ mà ăn uống á, nó quá đẹp đi. Các bạn ơi, nến hình măng tây. Này là cái thớt á. Đúng rồi. Đẹp quá à. La Chelsea là một nhà hàng Ý nổi tiếng ở khu West Village, được yêu thích vì pasta tươi làm tại chỗ, vị đậm đà nhưng vẫn cực kỳ tinh tế. Tụi mình hên lắm mới có được cái chỗ ngồi ngoài trời, dù anh Nam mới chỉ book nhà hàng này vào buổi sáng cùng ngày. Cũng như các nhà hàng Ý khác, tụi mình sẽ được mời bánh focaccia ăn kèm với dầu olive, rất là ngon luôn. Chấm với lại dầu olive và ớt không? Cái dầu olive và ớt này thơm luôn.
Ngon ha, nó hơi chua nha. Có lẽ là do tụi mình ngồi bên ngoài hoặc là bên trong quán đang bị đông quá, cho nên là phải mất 40 phút sau thì 2 dĩa pasta mới được mang ra. Đợi hơi lâu một chút nhưng mà khi lên món thấy nó cũng đáng nha. Em Phương ăn spaghetti, còn anh Nam thì ăn pizzicacio e pepe. Bánh thì ngon nhưng hơi mặn. Nó giống như vị pizza hồi nãy không? Giống. Rất, nó có một cái gì crunchy. Đúng rồi, như là alio olio nhưng mà nó béo hơn, nó phô mai hơn. Ngon. Ngon. Quẹt ngon hơn quẹt. Sợi mì ở đây phải nói là cực kỳ ngon, nó dày nha nhưng mà nó không bị nặng, nêm nếm tinh tế, không quá ngậy kem sữa, cho nên là mặc dù bụng vẫn còn hơi ngang từ sáng, An Phương vẫn hoàn thành rất là vui vẻ đĩa mì này. Portion ở đây tính ra cũng vừa vặn nha, không quá to, nên nếu có dịp quay lại thì tụi mình chắc chắn là sẽ mạnh dạn gọi luôn 3 món để mà thử được nhiều hơn. Rồi, về thôi, sẵn sàng đi Coney Island. Coney Island là khu vui chơi và bờ biển nổi tiếng ở phía nam của New York City. Welcome to Coney Island. Ban đầu tụi mình tính ghé một cái bãi biển khác bởi vì nghe nói Coney Island nó khá là xô bồ và náo nhiệt, nhưng rồi vì Luna Park ngay cạnh bãi biển luôn là một công viên giải trí siêu photogenic cho những tấm hình phim của anh Nam. Tụi mình đã quyết định dành buổi chiều hoàng hôn cuối cùng ở New York City cho nơi này. Gió biển mát lạnh hòa vào không khí mùa hè ngập nắng, An Phương lại một lần nữa cảm thấy như mình là diễn viên chính trong một bộ phim điện ảnh của Mỹ. Dù đã từng nói điều này nhưng mà phải công nhận đến tận ngày cuối cùng New York City vẫn chưa thôi làm mình thấy thích thú. Vibe bờ biển ở Mỹ rất là có không khí luôn. Mọi người mở nhạc nè, uống bia nè, phơi nắng nè, đọc sách nè. Mùa hè ngày lại còn dài cho nên chúng ta có rất nhiều thời gian để mà tận hưởng mọi thứ một cách trọn vẹn. Điểm trừ là nước biển ở đây lạnh nha, cho nên An Phương chủ yếu ở trên bờ thôi và ngắm nhìn mọi thứ xung quanh. Tụi mình đến Coney Island cũng được khoảng 1 tiếng rồi. Hôm nay thực sự rất là trộn vía luôn, nắng rất là đẹp. Kiểu mọi người ở đây rất là chịu phơi nắng, xong rồi chịu cầm dù này nọ sang picnic cắm trại, thì An Phương thích cái không khí này. Hôm nay chắc là sẽ có hoàng hôn đó. 2 tuần ở Mỹ trôi qua rất là nhanh luôn. Để mà đi được cái chuyến này thì An Phương và anh em cũng đi chùa cũng nhiều quá, tại vì thật sự luôn là An Phương không có hay kể. Nhưng mà chuyến đi nào của An Phương cũng có chuyện hết đó. Câu chuyện ở châu Âu thì mọi người cũng biết rồi, nhưng bên cạnh đó thì An Phương có những câu chuyện nó rất là câu chuyện. Thì mình có một cái trauma nhất định khi mà mình đi đâu đó xa và kiểu dài ngày á mọi người ơi. Em có cảm giác luôn sẽ có một cái gì đó tệ xảy đến nếu mà An Phương đi quá dài ngày. Ngày mai tụi mình về rồi, cũng chưa có thể kết luận đây sẽ là một cái chuyến đi suôn sẻ 100%. Nhưng mà em cảm thấy rất là may mắn khi mình được ở đây nè. May mắn khi mà làm clip vẫn có người coi. Thật sự cái chuyện đi đâu cũng cầm máy quay chụp nó cũng mệt. Nó mệt thiệt. 2 đứa nào cũng cầm cái máy nặng hay là nặng, xong rất là nhiều đồ lỉnh kỉnh khác nữa. Nhưng mà vui, được đi du lịch nè, được trải nghiệm, được quay lại tất cả mọi thứ mình nhìn đối với An Phương và Nam là một cái privilege. Rút kinh nghiệm lần sau đi biển ở Mỹ hoặc đi biển kiểu này là phải cầm cái dù anh Nam. Cái dù nhiều màu á, cái dù nhiều màu nó mới dễ thương. Em nghĩ là mình chưa cầm đồ ạ. Mình cầm có hơi nhiều đồ thiệt. Nhưng mà nếu có cái dù thì chụp hình nó sẽ xinh hơn nữa. Các bạn ơi, xinh lắm. Hít một hơi thật là sâu, buổi chiều ngày hôm nay thật sự quá tuyệt. An Phương chắc chắn sẽ rất nhớ khung cảnh này, nhớ cả bầu trời và không khí này nữa. Chỉ có một điều hơi đáng tiếc là khi tụi mình đang ngồi hóng gió thì có một chú bị phát hiện là đuối nước. Ôi. Có vẻ như tình huống như vậy không quá hiếm ở đây nên đội cứu hộ phản ứng khá là nhanh. Mình không rõ sau đó tình hình như thế nào, chỉ mong là chú ấy ổn và không có sao cả. Bây giờ là gần 8 giờ tối rồi mọi người. Cái bãi biển này có bờ biển rất là rộng và ở trên đầu của mình toàn là mấy cái con
Con chim mòng biển, nói chung là rất là nhiều loại chim mọi người ạ. Cả hải âu nữa. Đằng sau cái bờ biển này á là khu vui chơi. Tụi mình cũng sẽ ngồi đây tới tối luôn để mà anh Nam có thể chụp phim nè. Với cả là tối nay có pháo hoa. Và đây chắc là cái hoàng hôn đẹp nhất từ cái lúc mà An Phương sang Mỹ tới giờ. Đúng không anh? Kiểu như là mình được trải nghiệm của hoàng hôn này chứ không phải nhìn nó từ xa như khi tụi mình lang thang ở đường phố New York City. Tạm biệt. Và rồi cũng đến lúc hành trình gần 2 tuần tại Mỹ khép lại. Mùa hè năm 32 tuổi của An Phương thật sự rất là đáng nhớ. Khi nhìn nhãn đèn rực rỡ dần sáng lên giữa bầu trời đang chìm vào màn đêm, An Phương lại thấy rằng dù cuộc sống có bao nhiêu thử thách, vẫn luôn sẽ có chỗ cho những điều tích cực. Và mình thật sự là một người rất là may mắn. An Phương đang viết những dòng này vào khoảnh khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới. Không mong gì nhiều, chỉ mong là tất cả chúng ta đều sẽ bình an. An Phương vẫn sẽ tiếp tục lỉnh kỉnh mang theo thật là nhiều máy ảnh, máy quay để mà có thể kể lại cho mọi người cách mình nhìn thế giới và những điều mình đã trải nghiệm. Dù vui hay buồn, tất cả đều là một phần của hành trình trưởng thành. Qua năm 2026 và những năm về sau nữa, mong rằng chúng ta vẫn sẽ đồng hành cùng với nhau nha. Hy vọng vlog lần này dễ chịu, hoặc chí ít là đã mang đến thêm chút thông tin hữu ích cho chuyến du lịch New York City sắp tới của các bạn. An Phương có món quà nhỏ muốn gửi tặng 2 bạn có bình luận trong video này. Mọi người nhớ là hãy dùng thêm emoticon hình đám mây để mà chúng ta có thể nhận ra nhau nha. An Phương cảm ơn mọi người rất là nhiều. Cảm ơn vì tất cả. Hẹn gặp lại trong những hành trình tiếp theo. Chúng ta lại cùng nhau đi tiếp nha. Ấy, đừng quên like video này, share video này, share lên thread đi mọi người. Video này hay mà nhá. Bây giờ thì An Phương off đây.